Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin được giới thiệu tấm gương anh hùng tuổi thiếu niên Phạm Ngọc Đa và địa danh quê hương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Phạm Ngọc Đa sinh năm 1938 tại thôn Phác Xuyên, xã Bạch Đằng, huyện Tiên Lãng, tỉnh Kiến An, nay thuộc thành phố Hải Phòng. Trong một gia đình lao động nghèo, cha là thợ mộc, mẹ làm thuê kiếm sống, nuôi hai chị em. Những năm Pháp thuộc, dưới ách thực dân phong kiến, cuộc sống khó khăn, gia đình Đa phải phiêu bạt lên đất Bắc Giang kiếm sống. Sau cách mạng tháng 8, mẹ Đa dắt díu hai con trở về quê cũ. Người cha lúc này đã chết tại quê khi trở về trước để thăm thú tình hình. Lúc đó, cách mạng còn biết bao khó khăn trong buổi chính quyền còn trứng nước. Giặc Pháp trở mặt đánh chiếm thành phố Hải Phòng và trong đó có Tiên Lãng. Ba mẹ con Đa nằm một túp lều nhỏ dựa vào bờ tường đình, hàng ngày làm thuê kiếm ăn. Thiếu thốn, cực nhọc đã làm bà mẹ kiệt sức và ra đi, để lại hai chị em Đa đùm bọc lẫn nhau. Từ đó Đa phải đi ở, chăn trâu cho nhà tránh bất. Tuy không được học, hành và nam nữ chăn trâu, cắt cỏ, mùa cua, kiếm sống, nhưng thấy các bạn đồng trang lứa sinh hoạt đội thiếu nhi cứu quốc, Đa vẫn ao ước được đứng trong hàng ngũ. Năm 12 tuổi, Đa được kết nạp vào đội thiếu nhi, từ đó em đã tham gia tích cực các hoạt động yêu nước như đi meeting, cổ động, rồi được chọn vào tổ quân báo của du kích xã. Đêm đêm đi quấy rối đồn địch khiến chúng mất ăn, mất ngủ, giúp du kích vận động ngụy quân bỏ ngũ trở về. Năm 15 tuổi, Phạm Ngọc Đa trở thành đội viên du kích xã, làm giao niên, trinh sát và trực tiếp tham gia chiến đấu. Sáng ngày 28 tháng 8 năm 1953, quân Pháp mở chiến dịch càn quét vào toàn huyện Tiên Lãng. Suốt một tháng trời, quân và dân ta chiến đấu gian khổ trong tương quan lực lượng và trang bị kém xa kẻ địch, nhưng quân Pháp đã phải rút đi trong thất bại chua cay. Thắng lợi này đã được Hồ Chủ tịch gửi thư khen ngợi, góp phần vào chiến công đó có tấm gương chiến đấu, hy sinh anh dũng của thiếu niên Phạm Ngọc Đa. Sự hy sinh anh dũng của Phạm Ngọc Đa khiến kẻ thù phải khiếp sợ. Tấm gương vì nước quên thân của Phạm Ngọc Đa nhanh chóng lan ra toàn quốc. Phạm Ngọc Đa được ghi công là liệt sĩ. Năm 1997 được truy tặng danh hiệu cao quý anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Tượng đài và nhà tưởng niệm Phạm Ngọc Đa được lần lượt xây dựng năm 2003 và 2012 tại huyện Tiên Lãng, quê hương anh. Phạm Ngọc Đa làm đề tài cho một số tác phẩm văn học nghệ thuật như truyện Phạm Ngọc Đa của nhà văn Xuân Sách, bài hát Gương sáng Phạm Ngọc Đa của nhạc sĩ Thế Vinh. Tinh thần thà hy sinh tất cả chứ nhất định không chịu mất nước của những người chiến sĩ ấy đã ngấm sâu vào từng người dân, giúp họ can đảm đứng lên đấu tranh. Thêm vào đó là sự chỉ huy sáng suốt, mưu lược của Đảng, Bác, của tỉnh ủy Kiến An và huyện ủy Tiên Lãng. Sau 3 tuần lễ càn đi quét lại hầu hết các thôn trong huyện, địch vẫn không sao tìm được lực lượng vũ trang của ta và không sao bình định được Tiên Lãng. Bị quân và dân Tiên Lãng đánh trả quyết liệt. Từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, địch phải rút quân cơ động gồm toàn bộ Gem 3, Gem 5, các tiểu đoàn dù và pháo binh ra khỏi Tiên Lãng. Kết thúc trận càn, quân và dân Tiên Lãng đã tiêu diệt được 667 tên địch, thu nhiều súng đạn và quân trang quân dụng. Lực lượng vũ trang và bộ đội của ta cơ bản được bảo toàn. Mặc dù kháng chiến với nhiều khó khăn, gian khổ, nhưng trong suốt cuộc kháng chiến chống Pháp, nhân dân Tiên Lãng đã thể hiện ý chí và tinh thần kiên cường, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, phối hợp chặt chẽ với bộ đội chủ lực, phát huy thế trận chiến tranh nhân dân, làm nên chiến thắng lịch sử, góp phần vào thắng lợi của
của quân và dân cả nước trong cuộc chiến Đông Xuân 1953-1954. Để tưởng niệm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Ngọc Đa, chiều ngày 24 tháng 8 năm 2023, Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Lãng tổ chức lễ khánh thành công trình sửa chữa khuôn viên Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện, khu vực tượng đài anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Ngọc Đa. Đây là công trình chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày quân và dân Tiên Lãng anh dũng phá càn thắng lợi 28 tháng 8 1953. Việc đưa công trình vào sử dụng không chỉ là điểm nhấn về kiến trúc văn hóa của huyện Tiên Lãng mà còn là địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống yêu nước, cách mạng cho thế hệ hôm nay và mai sau.